Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận tình, ý thức pháp hội, cập nhật thiết chúng sanh, thiên chiến diệu vào luân, giáo đạo ngã môn, như há liêu sanh tư, ly khổ đạt lạc, tất chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Saranto Suchedo Ye Alahudi Samyo Samputos Ye. Nam mô Tát Đan Tha Tuya Yara Ra De Tam Miêu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jian wan jie nan zao yi wo jin jian wen de shou chi yan jie ru lai zhen shi yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Sutra, Rainbow, Sư Phụ Sang Ren, all Rainbow Bhikshunis, all good no advisors, Amito Phật, chư Phật Bồ Tát, Ngài Thưa Địa Tạng Bồ Tát, Hòa Thượng Tiền Hóa, quý sư cô, quý vị thiện tri thức mô Phật. Chư Phật Bồ Sát, Địa Tạng Bồ Sát, Sư Phụ Sang Ren, 各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。How are you tonight? I know that Carol's not here tonight. Okay. Because Carol, when she's here, she wants to be a bit closer on this side because she has a hard time hearing me. Anyway, probably got caught in the traffic or something. Coi cô mà có tới đây muốn nghe giảng kinh, lái từ phía Cyprus tới đây, mà chắc là kẹt xe. Okay, how are you tonight? Tối nay quý vị ra sao? Thầy sao? How am I? I'm sore. I'm tired. I'm hungry. I'm sleepy. Should I go on? Thầy ra sao ấy? Thầy đau nhức lưng, đau chân. Thầy đau bụng, thầy mệt, thầy buồn ngủ. Tù khổ quá, không biết hiểu tại sao mấy khóa tù làm gì tôi cũng chịu luôn. I just wonder whether it's worth it, to tell you the truth. After all these years, I'm not sure. Mười mấy năm rồi mình chưa chắc là mình vẫn không biết là có đáng không.
Thiệt ra là cái cơ hội này nó đặc biệt dễ sợ. Actually, to tell you the truth, it's a very special occasion for me because this is the very first year where we actually practice Pure Land Buddhism officially, and to be able to do a 4G with you is really a wonderful experience so far. Thực ra là cái năm này năm đầu tiên mà chúng tôi bắt đầu chính thức truyền bá cái pháp môn tịnh độ đó. Thành ra nếu được cái cơ hội mà tổ chức cái Phật thất này ngày với quý vị cái tuần này rất là hứng thú. Tại vì chưa bao giờ làm hết. Never done this before, to tell you the truth. So you are my first guinea pigs. Chưa bao giờ làm hết. Thành ra quý vị là người đầu tiên mà tôi thử cái Phật thất này. Many brave souls, có nhiều người can đảm dễ sợ lắm, dám tới đây ở ngày ở đêm luôn. Cái đó là cái mà cái ý nghĩa Phật thất đó. Actually, there are lots of people who are quite brave. They came here and stayed here at the temple night and day, and that's the nature of the 4G. Is that you break away from your regular life and go to the different place and be close to Amitabha Buddha. Cái Phật thất, ý nghĩa Phật thất là vậy đó, là mình tách rời ra cuộc sống thường ngày của mình, xong mình tới một chỗ khác để mình được gần gũi với Phật thôi, ngày với đêm với Phật. Okay. Cái mâu thuẫn của cái tu hành đó là the paradox about cultivation is that you need to put in hard work before you can experience some real benefits and some real bliss from cultivation. Cái mâu thuẫn của cái tu hành đó là quý vị phải bỏ cái khổ công. Okay, khổ công là mình làm cái việc nó khổ nhọc, khổ công nghĩa là như vậy. Bỏ khổ công rồi thì mình mới có cái cơ hội mới thấy được cái lời lạc thật sự của cái tu hành. Chẳng hạn như là có cái pháp tạng sung, pháp hỷ sung mãn, và là có cái lạc ở trong, có cái thú ở trong. Nếu muốn trước khi mà thấy cái đó là phải chịu cực chịu khổ cái đó. You need to first pass the gate of suffering first before you can experience those wonderful discoveries that you make. Tu hành thích thú lắm. Nếu mà chịu cực chịu khổ, biết đúng phương pháp mà tu thì kết quả nó lớn lao dễ sợ. Với là mình nó thích thú dễ sợ. Không thích thú không thể tưởng được. Any questions? Có ai thắc mắc gì không? Okay, nếu không thắc mắc gì tôi giảng kinh vậy. If you have no questions, I go into Earth Store Sutra. There she is. See? Made it through the traffic, huh? How's the traffic tonight? You can sit over here you like. And you need to turn the lights on for her because Karen likes to take notes. You can move closer you like. It's okay. We trust you. My boys are safe. They are either married or they're not interested in women. Okay. No questions? Any comments about your experience so far? Tu ngày hôm nay có gì lạ không? Quý vị có thấy gì lạ không? Ngừng quá trời đấy nhé.
Đừng có để ý cái ngừng, mình chỉ niệm Phật thôi. Không biết ngừng, không biết không có để ý cái tùng từ từ, nó khí nó thốc ra tự động, mình tụng theo nó thôi, đừng suy nghĩ. Cái niệm Phật đừng có suy nghĩ, mình chỉ tụng theo thôi, mình nghe, lắng tai mình nghe thôi, lắng tai lỗ tai mình nghe cái niệm Phật, đừng có suy nghĩ, bớt suy nghĩ đi. Cứ làm thôi, người ta làm gì mình làm nấy thôi. The question is how can you recite continuously without a break? Thiệt ra cái thật như vậy. The truth of the matter is that when I first started reciting like this, I didn't like it. Nói thiệt, lúc đầu tụng mấy cái này tôi bực lắm, tôi không thích nó, tại vì tôi là gốc thiền. When I first started doing this recitation here, I didn't like it because my background is doing chant. Gốc thiền á, thiền là gì? Thiền á là mình không có nói chuyện, mình nói là mất khí của mình. You know, from a chant background, you don't want to talk, you don't want to recite, because when you recite, you're losing your chi. You see? Thành ra lúc đầu tôi bực cái chuyện đó, tôi nói là cái niệm Phật thì nó có cái nó không có lời. Đó là gì? What is that? Brandy, what's that? So I sat there and I started reciting in Buddha's name. I said, I'm losing my chi. This is not a good thing. This is not good. Okay, what is that? And I got afflicted. Lúc đầu ngồi niệm Phật như vậy, cái mình nó nhảy lên, nó ôi chao, mình đừng mất khí mình. Hả? Mình đừng mất khí như vậy là mình tu gì không lợi hết. Cái đó nghĩa là gì? Cái đó là gì đó? Anyone? Bạn biết cái đó là gì? Anyone knows what that is? It's a false thought. It makes you afflicted. Cái đó là gì? Cái là cái vọng tưởng, nó làm mình phiền não. Thành lúc cái vọng tưởng nó nhảy lên một cái là chuyện gì xảy ra? Hơi mình hụt ngay lập tức. So what happens as soon as I had this false thought that made me afflicted, I lost my chi. The chi was even shorter. Okay. So that's the thing, you know, that's the purpose behind it, you know, the for chi, you recite the entire day, and you recite it often enough, long enough, these false thoughts don't arise as often anymore. And therefore you can keep going without any problems. You don't realize you can't recite continuously without taking a break because your false thoughts. Có biết không? Khi do cái gì tụng cái lúc mình tu cả ngày như vậy thì càng ngày mình càng tu thì mình một ngày càng ít vọng tưởng. Ít vọng tưởng thì có nghĩa là mình có thể tụng nhiều hơn, liên tục mà không cần nghĩ. Lý do mình tụng không được là tại vì vọng tưởng nó nhảy tưng cái mình phiền não, xong rồi mình bị phân trí. Chứ còn nếu mình đừng ít vọng tưởng, cái tụng đều không sao, chả khác gì. Cái pháp môn tu nó khác cái thiền tí xíu. Đều cùng tới cùng một chỗ luôn. So that's why the slight difference between the recitation method dharma, where from a chant dharma, but eventually they merge together again. There's a purpose behind it. I'm going to tell you until when you have to teach. Maybe someday I will teach you. Có hai đường nó khác nhau, để cuối cùng nó tới là cùng một chỗ. Chỗ nào? Chừng nào quý vị cần dạy tôi mới dạy cái này, chứ còn tôi không phải mấy cái này không có nói khơi được. Có bí mật những gì chứ, cho hết rồi quý vị nghĩ cái gì thì cũng hiểu hết rồi. Ra gặp mấy thầy mấy cô khác là thầy thôi không biết gì về thiền, tôi biết hết mấy thầy mấy cái cô rồi. Why I'm not telling you that? Because to guard you against your arrogance. If I tell you everything, I lay out the roadmap for you, and you go to the next person, the next monk and nun, and say,
You become arrogant and say, you don't know about the roadmap. You know? You don't know anything about time. I know about time. That's what people do. They read chant books and they read cultivation books and they think they know everything. They don't realize that the patriarchs do not tell us everything. They only drop hints for us. You still need to seek clarifications. Cái mà ta hài mà những người Việt Nam, mấy người Tàu, ta làm trật ở chỗ như vậy nè. Họ là một sách. Cái thứ mà thích mà đọc sách, là nghiên cứu sách để mà hiểu cái thiền. Việt Nam nhiều người phải không? Mấy người cứ vào lớp vào cái là giơ tay ngoài. Này thưa thầy, cái ý nghĩa của ngũ cái là gì? Hoặc là hỏi mấy cái mà hỏi mấy gì hóc búa tôi cũng kẹt quá rồi, kẹt cứng rồi. Mình biết gì mấy nhiều thiền, đâu biết gì thiền đâu. Hỏi nó toàn danh từ mà khó hiểu không, mà ai trả lời nữa. Tôi không hiểu câu hỏi sao tôi trả lời nổi. Đó là tại dùng gọi là nói lại như vẹt thôi chứ không hiểu mấy cái chữ đó có nghĩa là gì hết. Mấy ông tổ sư ông giảng, ông nói ông cho mấy cái chữ ông biên chép lại, mà đệ tử chép lại trong thiền đó là ông cho một cái đại khái, một cái đường hướng thôi. Cái vị đọc xong rồi vẫn chưa hiểu đâu, đọc xong rồi tu rồi mới thấy kẹt, phải chạy tới hỏi tôi thầy con bị kẹt, mà tổ sư giảng như vậy có nghĩa là sao? Tổ sư dữ lắm, không có dài đâu. Thành ra mấy người mà một sách cứ có nghiên cứu sách thiền, nghĩ là tôi biết cái thiền này, biết cái pháp môn tu. Tôi cười cà cà, không biết gì hết. Anyway, lots of those people in the assemblies, they used to frighten me. Hồi trước mà tôi bắt đầu tu, tôi gặp mấy người trong tới hỏi đó, tại vì còn sa di mà mấy ông thầy bắt tôi ngồi đi giảng thiền, giảng pháp, rồi tôi run dễ sợ, ngồi tôi run. When I was a Shami, I was forced to speak Dharma, so I was forced to sit up here and speak Dharma, I used to be scared of those people. They come and they drop a grenade, and my face whitened because I didn't know what they were talking about. Hồi mà còn làm sa di, lúc run sợ mấy người đó lắm, sợ người ta hỏi mà mình không hiểu câu hỏi, kinh hoàng, mất mặt dễ sợ. Anyway, any other questions? Earlier, did you say that when we have afflictions, Yeah. then we lose the energy? Yes. So even though it's not by anger, it's not by speech, but as soon as we give thoughts and rise to afflictions, we lose the energy? Yeah. Yeah. Okay, really? Yeah. So everything is all like... You're draining yourself. You're draining yourself. You don't realize it. Câu hỏi là thầy nói, tôi nói là cái phiền não làm cho mình mất cái sức lực của mình. Tôi nói đúng. Cái phiền não đó, cứ từ phiền não nó nhảy lên không là mình đủ mất sức rồi. Như vậy tu mới thấy được cái đó. You need to cultivate before you see that. What I explain to you is only words. You cannot see it. That's why you don't realize it. You need to, put in the hard work and then you see it in action. Okay? Phải tu mới thấy rõ cái đó rõ. Cái phiền não nó làm mình tổn sức không thể tưởng được. That's why once you understand that, that's why the objective of cultivation is cut off the afflictions, so that you're not damaging yourself. When you get afflicted, you're damaging yourself. Thành cái mục đích của tu hành đó là mình chặt cái phiền não để mình không có tổn sức. Tại mình biết cái phiền não là mình tự hại đó. Mình nuôi cái phiền não trong người mình tự hại đó. Vì tu lâu mới thấy được cái đó. Okay. Anything else? Yeah. The question is when you circumambulate or you sit and recite do the fast recitation loudly. Is it better to recite loudly or recite softly?
Tùy lúc. Depends. Okay. Tu phí điển chuyển. Lúc mà mình hơi buồn ngủ tí thì tụng nó lớn hơn, nên tụng lớn hơn. Còn khi mà mình trong cái đại chúng người ta tụng nhỏ nhẹ thì mình cũng tụng nhẹ theo đại chúng. Ok. Thì quan trọng khi mình tụng là mình muốn tụng, mình nghe được cái âm thanh của mình. Pháp môn mình luyện ở đây, cái phương pháp mình luyện ở đây là nghe cái âm thanh của mình, chú tâm lắng trong cái âm thanh của mình. It depends. If you're sleepy, for example, then recite louder. It will strike up your energy naturally. And whereas, let's say the assembly is reciting softly, then you recite at the same level of the assembly. So, but the important thing is to learn to listen to your own sound. Listen to yourself to the exclusion of everything else. That's called returning the Phản Wen Zhu Xing. Return the hearing to listen to its own nature. Phản Wen Zhu Xing. Okay. Phản văn tự tính. Có nghĩa là thường ngày cái tai mình nó chạy ra ngoài. Meaning that normally your ears are going outside. You're always paying attention outside. Okay. Attention to the dog barking. Nghe chó nó sủa, tai mình chạy ra ngoài ngay lập tức. Chạy với nó, con chó nó sủa nơi kia nè. Cái đó là cái thói của mình quen rồi. Thành lúc mình tu, mình thay mình chạy ra ngoài, mình chạy vào trong lại. Mình tự nghe cái âm thanh của mình. So what happens is that when you cultivate the practice enables you to return your hearing, to listen to your own self, to your own hearing. That you have to get started with that. Okay. Bắt đầu phải làm như vậy, bắt đầu phải tập tự nghe cái âm thanh trước. Okay. Từ từ mình nghe được cái tự tính của mình, and then gradually you'll be able to hear your self nature. Okay. That is one yin dharma door. Cái đó là cái phương pháp của ngài Quan Âm Bồ Tát, ngài đem tới thế gian này. That's right. That's the one. Cái pháp môn nó gọi là cái nhĩ căn ở gần duyên. Viên thông pháp môn nhĩ căn viên thông. Cái con người mình cái dùng ngài Quan Âm Bồ Tát ngài nói ngài Văn Tự Sư Bồ Tát nói là nếu mà dùng cái nhĩ căn mình thì cái phương pháp nó thích hợp cho mình nhất khi mình tu. Yeah, that's what Manjushri Bodhisattva decided. He proclaimed that using the ear organ to return the hearing and listen to your own self nature is the most appropriate Dharma door for us. Okay, it's a wonderful Dharma door. I hope you keep at it and you see the how that wonderful it gets. Cái tu tiếp từ từ sẽ thấy càng ngày nó càng vui. Okay, anything else? Okay, we're at slide 638 of the Earth Store Bodhisattva. Mình ở cái tấm 638 của cái kinh Địa Tạng. Universal Worthy replied, I have long known of the retribution of the three evil ways. I hope that the humane one will discuss them, so that living beings who do evil in the future time of the Dharma ending age may hear the humane one's words and take refuge in the Buddha. Phổ Hiền Bồ Tát nói, tôi biết từ lâu về tam ác đồ báo, nên mong nhân giả nói để làm cho hậu thế mạt pháp hành ác chúng sanh
nghe lời nhân giả mà biết quay về với Phật. In the midst of the revolution in the wheel of birth and death, the most reliable places you can turn to is the triple jewel, the Buddhas and the Bodhisattvas. This is why every day we recite the three refuges. Trong cái vòng luân hồi sanh tử thì chỉ có Tam Bảo với là Phật với Bồ Tát là cái chỗ mình có thể quay trở về mà tìm thấy cái an toàn. Okay. Vì vậy mỗi ngày nào khi mình tu mình cũng tụng đến tam quy hết. Okay. 642. Earth Store Sutra, Humane One. These are the phenomena of retribution in the hells for offenses. There is a hell in which the offender's tongue is stretched out and plowed through by cattle. There is a hell in which the offender's heart is pulled down and eaten by yakshas. There is a hell in which the offender's body is fried in cauldrons of seething broth. There is a hell in which the offender is made to embrace a red-hot bronze pillar. There is a hell in which the offender is followed everywhere by fire. There is a hell in which there is cold and ice. There is a hell in which there is limitless dung and urine. There is a hell in which there are flying maces. There is a hell in which there are many fiery spears. There is a hell in which one is constantly beaten on the chest and back. There is a hell in which one's hands and feet are burned. There is a hell in which the offender is wrapped and bound by iron serpents. There is a hell in which they are running iron dogs. And there is a hell in which the offender is yoked between iron donkeys. Địa Tạng bạch, thưa nhân giả, địa ngục tội báo như vậy. Hoặc có địa ngục kéo lưỡi tội nhân cho bò cày. Hoặc có địa ngục moi tim tội nhân cho già xoa ăn. Hoặc có địa ngục đuông vạc sôi cuồn cuộn mà nổ thân tội nhân. Hoặc có địa ngục nung đỏ cục đồng mà bắt tội nhân ôm lấy. Hoặc có địa ngục phun lửa táp vào tội nhân. Hoặc có địa ngục toàn là băng lạnh. Hoặc có địa ngục tràn đầy phẫn dại. Hoặc có địa ngục phóng toàn viên sắt có cành sắt gai nhọn. Hoặc có địa ngục đâm toàn giáo lửa. Hoặc có địa ngục chuyên đánh lưng bụng, ê chỉ đốt tay chân. Hoặc có địa ngục rắn sắt quấn xiết. Hoặc có địa ngục xua chó sắt cắn. Hoặc có địa ngục toàn là bắt cởi lừa sắt. 645. Now they go through some of the hell. He describes some of the hells that we will find down there in underneath us. Thì có cái địa ngục bây giờ Địa Tạng Bồ Tát mới mô tả những cái địa ngục mà có dưới cái cõi mình. There is a hell in which the offender's tongue is stretched out and plowed through by cattle. Có chỗ kéo lưỡi tội nhân cho bò cày. This is the retribution for swearing at others. Cái này là vì mình mắng nhiếc người khác, or commit the various four mouth karmas, hoặc là tạo mấy cái khẩu nghiệp. There is intense suffering, and even you wish to die and you can't. Cái tra tấn này đau khổ dễ sợ lắm. Mình muốn chết cũng không được nữa. There's a hell in which the offender's heart is pulled down and eaten by yakshas. Có chỗ moi tim tội nhân cho già xoa ăn. This is for the people who indulge in evil thoughts all day long, scheming of ways to harm living beings. The evil thoughts are real abundant. Đây là cái chỗ mà những người mà ác, người ác thích nuôi những cái tư tưởng ác cả ngày, cứ kiếm cách mà để hại chúng sanh. Cái tư tưởng ác độc nó rất nhiều.
nhất là muốn thích ăn cắp của cha mẹ, của những người trưởng giả với cũng người thầy. In particular, they like to steal from the parents, the elders, and the teachers. And after death, they sent here where their heart are actually eaten by the yakshas or given to dogs to eat. Sau khi chết được gửi tới đây, ở cái địa ngục này để bị mấy quỷ già xoa nó ăn cái tim, moi tim ra ăn, hoặc là cho tim cho con chó nó ăn. Thiệt ra trong cái địa ngục này, cái quỷ già xoa tới chỗ này, quỷ già xoa lấy cái ba cái đầu gọi gì à? Tụi quỷ nó có cái ba cái đinh đó. Hả? Cái chìa hả? Cái xăng đĩa hả? Cái đĩa đó vậy? Có cái đĩa nó đâm vào cái tim, đâm phụt vào cái tim một cái, sau nó moi cái tim ra, sau nó ăn. Thấy mình khiếp luôn. Mình đứng ở đời, mấy tụi nhân nó đứng ở đời, thấy mấy quỷ già xoa nó đâm moi sắp hàng cho nó hành hạ. So you go down there and you see, it's just you happen to fall down there. You see these yakshas using this trident. They stick into your heart and pull it out and they eat it with gusto. Frightening thing. While you wait for your turn. Okay. 647. 647. There's a hell in which the offender's body is fried in cauldrons of seething broth. Có chỗ đun vạc sôi cuồn mà nấu thân tội nhân. These people commit offenses with their body. Therefore they fall down here. They kill, they beat, they harm and steal. Những người này là người ác này là tạo tội với cái thân và cái thân nghiệp đó. Họ giết, họ đánh đập người khác, họ hãm hại người khác, họ ăn cắp. Mỗi cái địa ngục này có 18 cái vạc sôi. Mỗi cái nó 40 cái do tuần lớn như thế. Ở trong đó nó để toàn sắt mà nó chảy luôn, nó nóng đồ sắt mà nó chảy thành nước, thành nước luôn. Each hell here has 18 cauldrons, each 40 yojanas wide. Yojana is about 40 miles. 40 li. I don't know what that is in miles. Maybe 14 miles wide. Filled with boiling iron. It's so hot that the iron has melted. It has become liquid. And that's from breaking precepts, killing living beings as an offering, and eating of flesh and blood, or from burning mountains. It's kind of interesting. And the interesting point here to me is that to kill living beings and use them as an offering. You cook them up as an offering, okay, and then you eat and enjoy that offering is not a good thing. Cái này tại vì mình phạm giới, xong mình giết chúng sanh, rồi mình dùng để mình cúng chúng sanh, nấu chúng sanh để mà cúng xong mình ăn thịt và ăn máu của chúng sanh. Hoặc là đốt rừng. Cái nhớ là để cẩn thận cái chuyện này là thường mấy người mà bên có mấy người ta chuyên cúng tế đó, ta cúng đồ heo, cúng kiểu như vậy đó. Thì tới mấy cái nhà quý bác là toàn thấy là mỗi lần cái giỗ thấy cái đầu heo ngồi chùng trình trên cái bàn thờ tổ tiên của mình, phải không? You go to people's houses when they have they hold
anniversary for their ancestors. You look at the altar. On top of the altar, you see the head of a pig. Okay, this is not good practice. Làm mấy chuyện này không nên nữa nha. Đừng có cúng mấy cái đồ thịt, cúng đồ chay tốt hơn. Có người hỏi tôi là đem tới sẵn đem chùa tới muốn cúng cho Phật cái trứng được không? Last few days ago, somebody came to the temple and brought an offering, and they wanted to offer the offering that has eggs to the Buddhas, and they asked me whether it's okay. Nên bên Việt Nam mình còn có ăn trứng, bên Tây Tạng có ăn trứng nha. You know, the Vietnamese they still eat they eat eggs, including the monks and nuns. They eat eggs. Vietnamese temples. I don't think it's a good idea. Tôi nghĩ cái chuyện ăn trứng là chuyện tốt nha, nên ăn. Mấy chùa Việt Nam mấy thầy mấy cô còn ăn trứng là không tốt. Actually, I went to a Hong Kong temple and they also ate eggs as well. Tôi ở một cái vài ngày ở cái chùa Hồng Kông trên San Jose cũng ăn trứng nữa. Ăn trứng, hành, ăn tỏi. Ăn ngon là nấu ngon dễ sợ. Making an offering. So what do you think? Is it okay to offer eggs to the Buddhas? Quý sư cô nghĩ sao? Cúng trứng cho Phật được không? That không được. She said, no, you can't offer the eggs things to the Buddha. Oh, by the way, I forgot to explain to you that not only the Vietnamese, but also the Hong Kong people, the Chinese people, but also the Tibetans, they also still eat meat and eggs and all those stuff, and they call themselves Mahayana. Nhất cái bên phía Tây Tạng đó, họ vẫn ăn thịt, với ăn trứng, họ tự gọi họ là Đại Thừa. Tôi lắc đầu, tôi không chịu luôn. I have a problem with that. Mahayana, we don't eat meat. Yeah. I guess means that's in Buddhism that when they offer meat, maybe has to do something back into that, where because the vegetables were such as scarce. So nowadays, even though the Dalai Lama said you shouldn't be still eating meat in the U.S., but there's still a group of the Tibetan Sangha where they still offer meat, but then they use certain prayers like mantras to purify, and they blow over on the meat. Once the offer to the Buddha has already been purified, it is no longer meat. It is in the purest form that they do, like a ritual before they offer to the triple jewel. You buy that? Do you buy that? That's what you heard. That's what you read. That's what your Rinpoche taught you. Do you buy that? Let me translate. Think about it. Cô kể, tại vì trước cô theo chùa Tây Tạng mà, cô nói mấy chùa Tây Tạng họ có lý do ăn thịt, ăn cá, ăn trứng là tại vì nhiều khi cái xứ nó cằn cõi trồng cây không được, thành không có đồ chay mà ăn, thành là phải ăn thịt, không? Thì lúc mà họ ăn thịt á, họ để cái dĩa thịt đó mà nấu thơm phức, thơm ngát như vậy, xong rồi họ tụng cái chú một cái thịt bụi như nó thành thịt thanh tịnh. Pháp hay dễ sợ không? Tôi hỏi cô ngược lại, cô hỏi cái đó là người ta giảng như cô nghe cái thầy Tây Tạng dạy cho cô như vậy, cô có tin gì không? Quý vị có tin không? Well, do you believe that? I was turned off, and then eventually I did honestly. So the answer is yes. You believe that? Okay. Cô nói lần đầu cô khó chịu, cô tởm, xong rồi từ từ cô bắt đầu cô tin. Okay. Quý vị nghĩ sao? What do you think?
Well, you can eat it. Is it purified? It's a couple of things. First of all, is it purified? Number two, can you eat it? Vậy hai cái phần khác nhau. Thứ nhất á, cái thần chú nó làm cho cái thịt nó thanh tịnh là không. Thứ nhì mà con nên ăn cái đó là không. Hai chuyện khác nhau. Quý vị nghĩ sao? Có ý kiến gì không? Anyone has any ideas? Wasn't there a patriarch that he used to eat squirrel? Yeah. Yeah. And then they said, how come you eat? Not only was he eating squash, but he was also drinking as well. He was getting drunk as well. He had such a merry time. That's my kind of monk. And he said that, if you really can see it, and every time you ate those, you can blow out the black birds, the spirit spiral in your mouth. Yeah. So I think there's a saying, if you can eat the cow in one bite, you can eat meat. Okay. You can eat the whole cow in one bite. Yeah. 600 pounds, 1,000 pounds in one bite, then it's okay. Ông này ông kể là có một cái tổ sư Thiền Tông bên Thiền Tông á, ông ăn thịt xong rồi xong là ăn thịt xong ông khạc ra một cái con bồ câu nó bay ra từ miệng ông. Tôi nói không phải ông có ăn thịt không á, ăn thịt không, ông còn uống rượu nữa, uống rượu say tiêu lý nữa. Mấy thầy bởi vậy tôi thích thiền như vậy đó. This is why I was fascinated with Chan at the first place. I said, wow, I have the best of both worlds at the same time. Cậu ấy nói tiếp á, là nếu mà ăn thịt được á, nếu ăn thịt á, được muốn ăn thịt á, là ăn một con bò một miếng thôi, ngậm một con bò cái miệng á, một miếng thôi, ăn nó được như vậy thì ăn thịt được. Yeah. Nói là nếu Phật còn ở lại đây thì mình có thể ăn thịt được, Phật không có thì mình không được. Okay, let me get a little bit more personal here. Do you think the Dalai Lama can do that? Because I know he eats meat. Yes, I'm asking all of you. Tôi hỏi cho nó rõ ràng nha. Tại vì cái tụi Tây Đàn nó tới Việt Nam mình nhiều lắm. Tôi hỏi cái vị cho rõ ràng là quý vị nghĩ ông Đà La Đạt Ma có làm gì được không? Ăn thịt bồ câu xong khạc một cái bồ câu nó bay ra được không? I'm asking you. Exactly. Tại vì sao tôi hỏi như vậy? Tại vì tôi biết là ông Đà Lạt Ma ăn cá ăn thịt tùm lum ra nghe. Người ta mời ông tới là ông ăn thịt ông cá thuộc loạn sân ngầu hết đó. Okay? But they're Chinese, they're not Tibetans. Then they're Chinese, it's different tradition. They don't eat it, it's beyond me. Why don't they eat the meat at the first place? There's a reason for it. I don't know. What's the reason you think? Probably it has to do with you create conditions with those animals and you become like them. Không nói là mấy tổ sư như ngài Tiên Hóa với mấy ngài Hư Vân đâu có ăn thịt đâu. Tôi ngược lại, tôi nói mấy ông người đó là người Tàu, đâu phải Tây Tạng đâu, Tây Tạng nó có pháp tu Tây Tạng riêng. Ha? Mỗi cái pháp môn nó khác nhau, sao mà so sánh được? Nếu tôi hỏi nếu mấy tổ sư mà người ta không ăn thịt thì tại sao người ta không ăn thịt? Tại sao vậy? Nói là tại vì sợ tạo cái duyên với những gọi là chúng sanh trật, hoặc chúng sanh thành bậy đó. No, the Buddha did decree that like what Carol just said, Gu Yi just said, that the places where you cannot grow things, then it's okay to eat. That's called one of the 3 pure or 5 pure meat. So it's okay to eat meat. Yeah, right. So the argument is that back in Tibet, what was still known in Tibet, that because they have such limited choices, in order to survive as with the Buddha Dharma, they were given no choice but then to eat the yak. But they consume the whole yak for living, but not for pleasure or amusement. It's part of the Tibetan culture. Do you buy that? But that's part of the climate. No. I'm asking you. Use your common sense. Do you buy that? That they consume the yak, the meat,
just for subsistence and not for pleasure? For the Tibetan monks. Yes. Do you buy your Rinpoche, the one that explain things to you? You think he actually can eat meat and not enjoy the meat? It's only for cultivation? It's not that they, what I meant was they don't enjoy the meat, which was like, well, for example, let's say we take the yak. A lot of people will count the yak and do all sorts of things with it. But for the Tibetans, it's for them to take one life out of one single animal. They would consume the entire animal completely instead of moving on until they cannot survive, and then they will move on to the other. Another yak. That's what I meant. It's not about enjoying or not enjoying. It's rather about consuming the whole entire yak before they move on to another. But then since the Tibetans, the Tibetans are here, so the Dalai Lama, he has openly said, because now you're given with a lot of choices, I strongly recommend you to be a vegetarian, to follow on the non-killing compassionate principle. So because of that, I've met a few high lamas and rinpoches. They choose themselves to be vegetarians because now they have more choices. Back then in Tibet, which was a different story. Now they're here and they are strictly vegetarians. So, and then there's still Tibetan monks where they still continue with the same lifestyle. So my take is that karma will judge you based on what you do, and you know what's the truth. Prayers work, or is it for conscious only? Mấy cái chỗ mà như bên Tây Tạng Ấn Độ mà nó cằn cõi quá thì có phải cần ăn thịt này nọ để mà sống, để mà sinh tồn. Nhưng điều ông Đà Lạt Ma nói bây giờ mình qua mấy cái xứ này nó có văn minh, nó có đầy đủ đồ ăn rồi. Ông khuyên là đệ tử người Tây Tạng nên ăn chay, đừng ăn mặn. Nhưng đều vẫn có người tu sĩ Tây Tạng vẫn ăn mặn như thường. Thành mỗi người tu mới khác nhau. Lý do ta ăn chay tại ta muốn phá cái tâm, cái từ tâm, cái tâm từ bi. Okay. Yeah, each dharma is different. It's just that there are reasons why the Buddha decreed that it's okay to eat meat. But I don't buy that thing that you recite the mantra and the meat becomes pure. I don't believe that. Thì Phật đã cho phép mình ăn thịt mà, nếu có lý do ba cái tịnh thịt đó, cái loại thịt mà là tịnh đó, 5 loại thịt đó, thì Phật có lý do thì cho phép ăn thịt, thì nên ăn thịt được, nhưng đều phải có lý do chính đáng mình ăn thịt, chứ còn mình ăn chay được mình ăn chay, tội gì phải chọn thịt làm cái gì. Cái mà nói mà tụng cái chú mà thịt nó thành thịt thanh tịnh, tôi không tin cái chuyện đó. I find it hard to believe. And then like for reference, they said that besides being pure, is also to pacify the animal, to liberate the animal. So therefore, it's not a piece of meat anymore. It's just like any offering that has, the surface value is self-flash, is a piece of meat. Yeah. But once they blow over the mantra, it's pure, purified, pacified, and liberated. Therefore, it's no longer a piece of meat. Right. Then they must be enlightened already. We have that kind of power. You think you can be given a mantra and you can do that? You think you can have that kind of ability? Let's say I give you the mantra for you to decide. So that every time you eat at home, this is common sense, right? This is useful. You should get a copy of the mantra, bring home, give it to Ước, and charge him money for it. Say, now you can eat meat to your heart desire. And, every time before you eat, you still have your nutrition, you have all your flavors, and you recite this mantra, you have no problem whatsoever. You make a fortune. Right? So I have a lot of problems with that. So I actually confronted a lot of the Rinpoches. So
very expensive. But yes, I ask them all sorts of questions, like what happens this and what happens that. I have a lot of questions. It's not just about the eating meat part. It's also about the master and the disciples' relationship. So. Oh, you want that sect? Yes. Huh? The sex, yeah. Okay. No, it's not about the X word. It's actually about something else. It's the entire 100% loyalty and faith because of the guru and the student and the disciple. Oh, yeah. Okay. I Yeah. have all sorts of questions, and then they don't like me at the end. So they ask you not to come back anymore. Let me translate for them. Rồi cái mà tôi nói là tôi thấy cái chuyện mà mình có thể ăn thịt xong rồi mình niệm cái chú rồi cái thịt nó bị thành thịt thanh tịnh, tôi nghĩ cái đó nó hơi khó tin thì tôi hỏi cái vị là chẳng hạn như tôi cho cái vị một cái chú đó, cái vị niệm cái chú, cái vị nghĩ cái vị có thể làm cái thịt cái vị đang ăn nó thanh tịnh được không? Nghĩ sao? Làm được không? Nếu mà làm được, tụi nó đã bán cái thần chú rồi, nó bán cho tất cả mọi người làm tiền rồi, đúng không? Bác mua ngay phải không bác? Bác Hương mua lúc này nó bao nhiêu thầy để con cúng cho thầy? Vài trăm để con cứu gia đình con, đúng không? Nó ăn nó tạo tội. Thì mình niệm với chú bỗng nhiên mình không có tội nữa. Trời, cái này tôi làm giàu, đại tập phúc. Đúng không? Tôi có cái chú rồi tôi bán ngay, tôi cần gì ngửa tay xin cái vì tiền để mà xây chùa. If I have access to that kind of mantra, I would go into business. I'm not going to fool around with you guys. I waste time with you guys. I'm in a business of saving the world. Here's my chance. Cái phải việc mình là việc cứu độ chúng sanh hả? Đúng không? Bán thần chú ngay tội. Thằng chuyện mà đụng cái thần chú mà bỗng nhiên thịt nó thanh tịnh, cái đó tôi khó tin, tôi thấy khó khăn. Tôi bỗng nhiên sao tâm mình thấy mà nó ngổn, thấy nó trật chỗ nào á. Hả? Yeah. What? Because what teacher said, that is there are places where they can't grow, like that said. No, it's real meat. No, it's real animals. Yeah. No, basically it's considered pure meat when they meet certain conditions, like it like, for example, an animal dies of old age or falls down a cliff and dies. Then you get that meat and eat because you didn't kill that animal. Then it's okay. It's considered pure meat. Okay. Well, it was killed for you. You didn't see it, but it was killed for you. If you didn't buy it, they wouldn't kill it. So it's a very lousy excuse, Janice. It's like the mantra excuse. Yeah. And you look at a person closely, it has a tail behind you, it has horns, it has tridents. Back. Cái chuyện người ta cái nói là thịt mua ngoài chợ đó đâu phải là thanh tịnh, tại vì mình đâu có giết nó đâu. Tôi nói mình giết ra cho cái vị nghĩ người ta giết mấy con bò để cho ai ăn bây giờ. Mình mua thì ai giết cho mình ăn. Mình ăn làm sao nó giết con bò được. I drove by a car wash today. One of those car washes used to be real busy. Not a single soul. Okay. Amazing. No more demand. Yeah.
Anyway, that's a side comment. Okay. Whereas the teacher and disciple relationship, it's more involved than you think. There's a reason for that. There's a very good reason for that. Unfortunately, they have a problem with that is because they don't have enough virtues. That's why it's repulsive to a lot of people. The way they preach, they practice is repulsive because it's blind faith, which is not healthy for cultivation. So you're right, but on the other hand, if you really cultivate the reason for that dharma, there's a very, very strong reason why you want that kind of relationship in cultivation. But unfortunately, when they explain it, or the way they practiced it, is that it's not quite proper. They haven't accomplished that dharma yet. But there's very good reasons for that. Tôi dặn nghĩa tiếp là cô còn nói là cô khó chịu cái tụi Tây Tạng nó có cái truyền thống nó là nói người thầy mình người thầy mình còn quan trọng hơn Phật nữa. Ok. Thành ra cái nó khó chịu, gọi là cái loại mình gọi là mình tin một cách mù quáng như vậy đó. Thầy nói như mình làm đấy thôi. Ok. Cái đó cô này cô nghĩ cô khó chịu chuyện đó, cô hỏi người ta thành người ta không thích cái chuyện đó. Rồi tôi nói cái pháp nó có cái lý do, cái pháp nó có cái pháp rất quan trọng. Nhưng đều cái pháp đó lý do mà nó có cái lủng củng là tại vì cái người tu cái pháp đó nó chưa tu tới nơi tới chốn này. Thiếu cái đạo đức. Cái pháp đó mà tu cái pháp đó mà không, if you practice that dharma and the dharma is not based on virtuous conduct, it causes a lot of problems. Cái pháp mà người thầy còn quan trọng hơn Phật với Bồ Tát nữa, okay? Như tụi Tây Tạng nó có, bên Mật Tông nó có đó. Cái pháp đó mà nếu tu cái pháp đó mà không dựa cái đường lối đó mà trên cái đạo đức á, thì nó phiền dễ sợ. Và nhiều cái phiền nó có những cái đại tai hại dễ sợ, tai hại dễ sợ. Okay. Anything else? How do you get to the Tibetans? Cũng như sao mình lọt tới tụi Tây Tạng nha ha? Well, they're everywhere. Ở đâu nó cũng có. 648. There's a hell in which the offender is made to embrace a red hot bronze pillar. Oh, by the way, you know, so you don't know. I'm not impressed with the Tibetans, by the way. No, not at all. I have yet to see a Tibetan monk that impresses me. Tôi nói với cô, tại cô mới tới, tôi nói với cô là tôi không có phục mấy người Tây Tạng. Tôi chưa gặp một người tăng đi Tây Tạng nào mà tôi nể hết. There's a hell in which the offender is made to embrace a red hot bronze pillar. We're on slide 648. Có chỗ nung đỏ cục đồng mà bắt tội nhân ôm lấy. This is from the oversexed people, especially they destroy others' chastity. That's why they fall down there. Cái chỗ này là mấy người mà cái lòng dâm dục nó hơi nặng, nhất là phá cái sự trinh tiết người khác. There's a hell in which the offender is followed everywhere by fire. Có chỗ phun lửa táp vào tội nhân. For applying pressure on good people. Đó là tại vì mình áp lực cho những người tốt. Người ta đang tu Phật thất mà tới áp lực người ta làm việc. For example, people are practicing the Phổ Trì and you come and ask them to do something. Pressure them to do something. Cái đó là không tốt.
So, you can't run away from the fire. That's why you end up being burned to death. Mấy cái chỗ này là lửa nó khắp nó rượt mình chạy không kịp, chạy thoát không được, thành lửa nó đốt mình. Okay. Next, 649. There's a hell in which there's cold and ice. Có chỗ toàn là băng lạnh. Băng là tuyết. The cold wind and icy water, the freeze and your body parts all get frozen and cracked for not being good karmas. Chỗ nó lạnh như vậy là cơ thể mình nó tan, nó đông lại xong nó nứt xong nó bể tại vì mình làm việc bất thiện. Okay? There's a hell in which there's limitless dung and urine. Có chỗ tràn đầy phẫn dại. There where you are forced to eat urine, eat the excrements and drink urine. The tongue and your heart are infested with excrement bugs. Cái chỗ mình mấy cái tù nhân đó bị bắt uống nước giải, với là ăn phân. Cái lưỡi với là cái tim mình nó đầy hết là mấy cái loài bugs. What's bugs? Hả? Bọ. Mấy cái loài bọ nó thích ăn. Thiệt ra lúc mà họ mấy cái lúc mà họ mấy cái tội nhân họ thè lưỡi ra, họ thè lưỡi ra như vậy là cái lưỡi họ toàn là bọ trong á. Bọ nó ăn cái lưỡi của họ. Con bọ nó thích ăn cái lưỡi của tội nhân này. Cách ta tra tấn như vậy. What happens is you stick the tongues out, you see that it's full of bugs, excrement bugs. They're gnawing away at the prisoners' tongues. Break the 8 vegetarian precepts and impure evil karmas. Vì bất tịnh, I have a typo here. Với những cái ác nghiệp hoặc là phạm mấy cái 8 cái bát quan trai giới. Okay, here we go. Bác con trai tu tầm bậy. Tới chùa mà tu bác con trai á. This happens a lot in the temples nowadays, especially Vietnamese. I don't know about the Chinese. And maybe you tell me about it. Maybe you Chinese people can tell me about it. But I know more about the Vietnamese as a fact. The Vietnamese temples, when they practice the 8 vegetarian precepts, they eat in the afternoon. Big problem. Không biết mấy chùa Tàu sao, người nào Tàu nói cho tôi biết, chứ còn mấy chùa Việt Nam tôi chắc chắn là tôi chưa có tới chùa nào Việt Nam nào mà họ tu bát con trai giới mà không ăn bữa tối hết. Có ai biết chùa nào không tu bát con trai giới không ăn bữa tối không? Chùa nào? Có hả? Không ăn bữa tối. Này thì đúng. Ok. Hả? Không được trang sức nữa luôn nữa. Ok, cái đó là đúng. Tại vì vậy tôi phải tới mấy chùa tôi về làm quen với họ mới được. Tại vì tôi bực nhất cái chuyện bác con trai giới mà kêu ăn bữa tối. Ông đàn chùa Việt Nam của ông sư phụ tôi là tới 2 tuần tới tu bác con trai giới một lần, xong rồi ăn buổi sáng, ăn buổi trưa, ăn buổi tối, rồi kẻ mắt rồi phiền dễ sợ luôn á. Nên tu bác con trai làm cái gì? I really have a hard time with that. The 8 vegetarian precepts, you're not supposed to eat afternoon. And people do. It really bothers me. And now is a proof here that
that if you break that kind of dharma, because they get together and practice it twice a month, and the temple people are helping them break these precepts, and would guarantee them to fall in the future to this kind of hell. Mấy thầy mấy cô mà cho Phật tử tu pháp tầm bậy như vậy là trong tương lai là họ gửi đi xuống cái loại địa ngục này nữa nha. Yeah. It's up to you. No, it depends. It depends on your preference. You can do it one day, you can do it 1 week, you can do it for the entire year, you can do it for 10 years. No, when you take the precepts, there's a section where it says I vow to observe these precepts for period, either half a day, and that kind of thing. All right. Anything else? 650. There's a hell in which there are flying maces. Có cái chỗ phóng toàn viên sắt, có cành sắt gai nhọn. Maces are like apples or lemon, about that big, and there are lots of thorns and needles. They could be on the ground or flying through the air, and they're made of iron. They spear our head and eyes and our body parts. Retribution for using that kind of weapon to harm others. Cái loại này nó bự khoảng chừng bằng như là cái trái bom hoặc là trái chanh. Thank you. Nó có nhiều gai nhọn lắm, rồi nó có thể để gặp nó ở trên mặt đất hoặc là nó bay trong không trung, nó tới nó đâm thủng cơ thể mình. Tại vì tạo cái nghiệp lúc trước á, làm lính mà chuyên môn chôn những cái đồ này để hại người ta. There's a hell in which there are many fiery spears. Có chỗ đâm toàn giáo lửa. They pierce our organs, the limbs, and burn the prisoners to death. These are fiery things similar to the piercing spears I described earlier. Cái giáo này giống như cái địa ngục lúc trước á, là địa ngục thông thương đó, thì nó đâm cái cơ thể mình. Và như để cái loại giáo, thêm nữa loại giáo này có lửa, thành nó đốt, vừa nó đâm xong nó còn đốt cái cơ thể mình nữa. There is a hell in which one is constantly beaten on the chest and back. Có chỗ chỉ đánh lưng bụng. They beaten with a red hot iron awl because he used to do that to others. Có cái sắt đỏ chét dùng để đánh lưng, đánh ngực của mình, đánh phía trước cái thân mình. Tại vì lúc trước trong lòng người mình đã làm tạo những nghiệp như vậy. There's a hell in which one's hands and feet are burned. Có chỗ chỉ đốt tay chân. So the fire burns your limbs, or you're forced to step on charcoals, which then burns your feet. Lửa nó đốt tay chân mình, hoặc là nhiều khi người ta bắt mình đi chân trên cái than lửa đốt cái chân mình, đốt cháy xèo. We're on slide 652. There's a hell in which the offender is wrapped and bound by iron serpents. Có chỗ rắn sắt quấn xiết. These iron coil around you,
and their body is covered with mouths which spit out small snakes, and each like 20 iron mouths. And these snakes drill into your eyes and emerge from your genitals. Very painful. That's from lustful conduct. Mấy cái tù nhân á bị rắn sắt nó quấn lại, nó siết lại. Một cái thân rắn sắt á nó có nhiều cái miệng, mỗi có 2 cái miệng bằng sắt. Một cái miệng nó mở ra một cái thì có mấy con rắn nó đâm vào con mắt của mình, xong nó chui ra cái bộ phận khác. Đó là vì mấy cái tội, mấy cái hành dâm dục. There is a hell in which there are running iron dogs, có chỗ xua chó sắt cắn. The iron dogs are chasing up the prisoners and maim them and then kill them. Yeah. Mà cái chỗ này là chó sắt nó xua đuổi mình để nó cắn mình, cấu xé mình, xong nó giết. There's a hell in which the offender is yoked between iron donkeys. Chỗ toàn là bắt cưỡi lừa sắt. During the Kashyapa Buddha, a monk used to give himself twice a serving, so 3 times his share of the food and drinks. And when the other monks reprimanded him, his reply was, I toil a lot as a cook, and you guys are not grateful. Although your body is healthy as a donkey, but your merit and virtues are beneath them. And therefore, after death, this monk here receives the donkey body as retribution. In this hell here, the prisoners are made to ride, and the donkeys and the fire burn the bodies. Thời cái Phật có một Phật Ca Diếp, thì có một cái người tu sĩ đó, lúc mà ăn ông tự cho ông đồ ăn 2-3 lần nhiều hơn là những người khác. Thì những cái người tu sĩ khác mắng ông thì ông nói tôi làm việc cực nhọc, nấu nó ăn cực nhọc trong đó mà quý vị không có biết ơn, không thành ra mặc dù cái thân thể quý vị nó khỏe mạnh như là con lừa, nhưng đều cái phước, cái công đức quý vị nó còn dưới cái con lừa nữa. Vậy sau khi chết người tu sĩ này được cái thân con lừa và cái quả. Thì những cái người tội nhân này bị khởi cái mấy con lừa này và bị cái lửa của mấy con lừa nó đốt cháy họ. Okay. Any questions? (654) Humane ones, such are the retributions. In each hell, there are 100,000 kinds of utensils of karma, and all are made of copper, iron, stone, or fire, the 4 materials which are summoned by the manifold karmas. If I were to explain the hellish retributions for offenses in detail, any single hell would have hundreds of thousands of kinds of acute suffering. How much more numerous would be the sufferings in the many hells be? Now, drawing upon the awesome spirit of the Buddha, I have replied to the humane one's question. It has been a general discussion, for if I were to speak in detail, I could not finish for kalpas. Thưa nhân giả, có báo như vậy, trong các địa ngục được có bởi hàng trăm ngàn hàng ngàn hình cụ toàn là đồng, sắt, đá và lửa. Cả 4 thứ này đều do tạo chúng nghiệp mà cảm ra. Nếu kể cho rõ về địa ngục báo đẳng thì trong mỗi địa ngục lại có cả 100.000 cảnh tượng thảm khốc, huống chi nhiều chỗ. Tôi nay dựa vào uy lực của Đức Thế Tôn và vì nhân giả hoại mà nói sơ lược như trên. Nói mà giải thích cho rõ thì tận kiếp cũng không hết được. 657. Only went through a very brief description of the hells. Mới giảng sơ lược về mấy cái địa ngục này thôi.
In fact, outside our mind, there's no hell. Ngoài cái tâm của mình đó, không có địa ngục. Có nghĩa là sao? What does it mean? Có nghĩa là sao? We create our own hell from our evil thoughts. Có nghĩa là mình tạo những cái địa ngục đó là bởi những cái tư tưởng ác độc của mình. Okay. The salient feature of the house is that there's no host, there's no president, there's no king in the house. And they're creating on the fly in response to living beings' karmas. Cái đặc điểm của mấy cái địa ngục này là không ai làm chủ hết, không cần người chủ, không có tổng thống, không có địa chủ. Mà những cái địa ngục đó, tự động nó tạo ra để mình trả cái nghiệp ác của mình. Okay. If living beings have no discrimination, how can there be suffering or hell? Nếu chúng sanh mà không có cái tâm phân biệt thì làm sao có sự đau khổ và có cái quả địa ngục được? You don't get it? Okay. Ông hiểu cái này. Someone help him out. Có nghĩa là sao? Cái tâm phân biệt nó làm cho mình khổ, tạo cái địa ngục. Tại sao vậy? I understand suffering the hell because we suffer, so we create the hell. No, not necessarily. The cause of all your sufferings is your discriminating mind. Cái khổ của cuộc đời mình á là tại vì cái tâm phân biệt của mình. You buy that? Vì tin gì được không? Cái tâm phân biệt nó tạo cái khổ cho mình. Sao tin được? How can you buy it? I don't get it. You guys are so stupid. Huh? If without discriminating mind, how do you know there is no suffering or there is bliss? Huh? Nếu quý vị sao quý vị khờ vậy, hỏi cái những cái thầy hỏi sợ quá, thầy nói đúng, thầy nói đúng rồi. Không có cái tâm phân biệt sao biết cái khổ, sao biết cái sướng được? Hả? What? Never thought of it before? No, isn't the discriminating mind a false creator? Huh? Isn't it a false creator? It makes everything come about. This is the source of birth. Yes. No, it's true. That is correct. That's the theory behind it, yes. Okay. But cái tâm phân biệt mình á là nó tạo cái sự luân hồi của mình, là sanh tử của mình. Cái luân hồi là cái khổ đó, cái gì không biết đó. Khi mà còn ở trong luân hồi là vẫn còn khổ, vẫn chưa thoát được cái khổ. Chứ hàng như sinh qua trời khổ chỗ nào? That is correct. Your thinking mind causes
creates the conditions for you to revolve in the wheel. Revolving the wheel is suffering. Okay? It's not fun. Trust me. The question I ask you is, so, you're born in heaven, you enjoy all the pleasures and the blessings. What's suffering about it? Trên quả trời khổ chỗ nào? It's temporary. All the fun is only temporary. All the good moments are temporary. They don't last. If you seek after those good moments, transient moments, you're miserable. Wrong model. Wrong approach. Cái sướng đó là chỉ tạm bợ thôi. Nếu mình đeo đuổi cuộc đời mình, đeo đuổi cái sướng tạm bợ đó, okay, thì mình sướng một lúc ngắn ngủi thôi. Cái khổ mình vẫn không thoát được. Trước sau mình phải khổ. Cái khổ nó lớn như sao? Khổ nó lớn mà nó nặng hơn là nó nặng nề hơn cái sung sướng tạm bợ của mình. Chẳng như mê ổng, thương ổng rồi ông dù ông cưới về đẻ bề con với ổng xong mình khổ cả suốt đời mình luôn. Mình biết tôi nói vậy á, cười. Because you deserve it. Boy, if you think that the Tibetans are bad, I mean, you're in for a big surprise. Câu hỏi tôi vậy, tại sao mà cái sướng mà nó ít hơn cái khổ, tại sao mà là cái khổ nó nhiều hơn cái sướng nhiều nữa, tại sao kỳ cục vậy, tại sao không có thể là 40, 60 hoặc là 50 hay là 70, 30 hả? Thế nói tại vì cô xứng đáng để mà sướng đâu, cô xứng đáng để mà khổ thôi. No, I'm saying the Tibetan Dharma. Tibetan Dharma. No, I didn't say that. What I meant is that you think that the Tibetan Dharma is tough to swallow, that relationship. Yeah, very far. Yeah, I'm saying. Yeah, I'm not saying they're all bad either. There's some good Tibetans. Yeah. Even similar to Shifu's teachings, in a way, they were pretty good. I mean, no offenses to you, but I mean, like, I just think that maybe you haven't seen enough of Tibetans. It's possible. I have a lot of Tibetan friends. I've been friends with them for 8 years. Okay. And I see their daily routine in and out. Mm-hmm. So not all of them are down. Maybe a group of them, but not all. I think not just like the Vietnamese and the Chinese Americans, regardless. I mean, there's still a good portion people are good. So regardless their ethnicity, it's really their heart. No, I have to disagree with that. Because I look at my disciples, I think they're all bad. With too much trouble. To me, they're bad news. Okay? So no, I'm serious about this. You can convince me that they're exceptions. I see no exception at all. Okay? They're parasites. You ask me. I'm kidding. Of course. You can't lump them all in the same together. Then they have many bodhisattvas in the Tibetans, by the way. There are lots of bodhisattvas among the ranks. They're helping them. Okay. But so you can't say they're all bad. I'm just saying what I meant by that is that the Dharma, the practice, I see a lot of problems. It's just not clean. Because it's based on greed. Greed. It bothers me. That's all. Yeah.
and you see the abbot or a Dalai Lama or these lamas or these hotshots going around and, you know, and it's not clean. Our Dharma is that 动死不攀缘，饿死不化缘。Superior Dharma. Superior. Agree? I can see the greed in the Tibetan Dharma. It bugs the heck out of me. Because of that, because the greed seeds in their Dharma, they cannot make it. They will not make it. You follow it, you're wasting time. They may be good people, but that's those subtle things will prevent them from understanding the truth, seeing the truth. Tôi nói chuyện mà tôi là chỉ trích mấy người Tây Tạng tí là tại vì tôi thấy cái pháp Tây Tạng tôi không thích lắm, là tại vì cái pháp họ nó còn tham cái gì? Nó hỏi cái nhìn kỹ thấy còn tham nhiều lắm. Khi mà cái tham như vậy á, là nó không thể cái gì không thấy được tu tới nơi tới chỗ. Bên cái pháp ông Tiêu Hóa ông truyền qua cái nước Mỹ này á, ông đem từ Tàu qua đây á, pháp ông là gì? Chết cống cũng không phan duyên, đói cũng không xin để mà ăn, xin đồ ăn. Nghèo mạt rệp đó. What's the third one? Chúng sự bu chế gì? Chiêu gì? Cái nghèo mạt rệp á cũng không tham cầu. So sánh pháp Tiêu Hóa, pháp Tây Tạng, xong so sánh với đại bên pháp người Tàu hay hơn nhiều. Đồng ý không? Tại sao mình nghèo đói phải tới cái chùa Việt Nam mà tới cái chùa khác để mình xin tiền người ta? Cái giỡn mặt của tôi hả? Nghèo chết thôi, không cần xin tiền. It bothers me because I see all these people going to Taiwan, going to Vietnam, going to Vietnamese temple, Taiwanese temple, Hong Kong temple. We need your support. We need to build our hospital. We need to build our monastery. We need to buy blankets for our monastery back in India. We don't have enough blankets. This came from the abbot of these temples. Of course not. But luckily, I'm not a few that they don't see any momentary. Of course, there are always some. Yeah, there are always some. Very few. Yeah. That I've met. Yeah. And they're vegetarians too. Yeah. It's just when you do like that, you're creating problems. And also, I just wanted to add a little clarification when you talk about the guru Yeah. and disciple relationship. I don't want people to misunderstand. Maybe not you, but I just don't want people to misunderstand my interpretation. I think Tibetan Buddhism with the guru-student relationship is similar to an extent like Catholicism, where the Pope is being seen as the messenger of God. So for the guru and the disciple relationship in Tibetan Buddhism is why the guru is so important. The relationship is that from the statue of the Buddha, you cannot learn Dharma. The Dharma has to be transmitted to the guru to transmit the Dharma to you. That's why the relationship is very, very important, because looking at the 5 lineage of the Tibetan Buddhism, for example, the Kagyu tradition, the Gelugpa tradition, of all the 5 traditions, everything is through oral transmission because of the practice
a so-called esoteric Vajrayana tradition. So, but then, the most important thing is that nowadays a lot of people jump into conclusion. Okay, I have a good affinity with this teacher, therefore I'm going to be the disciple. But to be strictly speaking, if the Lama is a highly cultivated Lama, it takes about 5 years to observe a disciple before they establish that guru-disciple relationship. Same thing for the guru. You don't claim anyone as a guru. You need to observe your teacher for at least 5 years before you make that decision, because it's a very big deal. So but then once you make the big deal, then that's where you receive the dharma. So that's why for them it's supposed to be very authentic and very important. But unfortunately, because now the society, now everybody wants to take the speedy path. So, and then problem starts to come up, and then like you mentioned, a lot of the lamas, they no longer practice in certain strict ways that perhaps creating a lot of problems, so on and so forth. But for the very pure high lamas, like the patriarch levels, they do take that very, very seriously. They don't always take disciples that easily unless they see you are the right person for a specific dharma to practice at that time. Which patriarchs are we talking about? Are we talking about the patriarch who has a wife? You said by lineages. One of them has one lineage has it's okay to have a wife. I believe is the Sept tradition, because the Sept tradition, they're not monks. He's for example, His Holiness Sept Trinzen, he's not a monk. I mean, he doesn't wear a monk's robe. He wears the baidi, literally, like in the sutra, baidi, the white cloth. Mm-hmm. He has a wife. Uh-huh. He has 2 sons, and one of the sons is a monk. Okay. So he goes around. He does the Buddhist teachings, but he's not a monk. Why? He never proclaimed to be a monk. Then why is he teaching Buddhism? Then why is he teaching Buddhism? In Tibetan Buddhism, a lama is not a monk. Lama means a teacher. It's not a monk. And Rinpoche means a reincarnated soul, but sometimes it's not a monk. It's too complicated. Yeah, it's too complicated. So they're still riding in the revolving in the wheel. They're still riding the wheel, right? That's the dharma. No, whether it's their manifestation, what is the true self? That I don't know. I'm only speaking from the historical and from the cultural perspective. Yeah, I don't know enough about the dharma to really make a proclamation. I just the few things I saw that I have a problem with. But I'm sure that they are the bona fide cultivators. For example, the teacher-disciple relationship there actually is a proper dharma. If you ask me, it's the proper way to cultivate is like that. Because you don't realize that, especially when they practice these mantras, they will encounter a lot of obstructions. The demons will manifest as Buddhas. Therefore, they prepare them. Actually, it's out of compassion. They prepare the disciples from when they reach higher levels and face those tests. They can always go back to the teachers for help. So that's why it's very critical. Only higher level. That's why you guys don't understand it. That's why. But the thing is, it's a proper dharma. It's valid. It's valid dharma. Cô nói dài dòng, tại cô nói thêm mấy cái phần Tây Tạng tôi không biết nhiều. Thành tôi chỉ thấy, tại tôi gặp tiếp xúc một nhóm với phương trưởng cái chùa khác này nọ thôi, chứ còn không biết nhiều lắm. Mà tôi cũng chả thích gì cái pháp đó nữa. Tại nó rườm rà quá.
làm rườm rà này nọ. Để tôi nói cái pháp nó chính đáng thôi. Có cái pháp nó là bên Tây Tạng họ chú trọng nói là họ phải có cái hoàn toàn sự tin tưởng giữa cái người thầy với người đệ tử. Người đệ tử phải tin người thầy hơn là tin Phật Bồ Tát nữa. Lý do rất chính đáng. Tại sao? Tại khi một cái vị tu cao lên rồi á, cái tụi ma quỷ nó hiện ra thật, Phật Bồ Tát luôn, nó tới nó làm mình mê hoặc mình. Thành lúc đó họ được chuẩn bị ngay từ lúc đầu, lúc mà bị những cái hoạn nạn như vậy, họ có thể trở lại với thầy của họ để thầy họ giúp họ. Okay. Nó có cái lý do, cái pháp nó đúng, như điều phần lớn người ta không hiểu cái sự quan trọng của cái cách tu hành đó. Okay, anything else? Going back to the slide here, it is no substitution. You can't use your money to buy someone else to undergo the suffering for you. Thì không có thể mua hay là kiếm người khác thế chứ cái sự cực khổ của mình được. Okay, it's important to understand that pay attention to the 10 evils. Okay, because that's where you commit your offenses. And the 3 poisons are the causes. And that's why the utensils, all kinds of utensils down there, they're represent for daily use, because we create offenses daily, unceasingly. That's why instead of creating offenses out there, you come to a temple, recite the Buddha's name, no offense created. See? Much better. Yes. So the offense is changed with time, every time we use the word. Yes. Some the cause may be the same, but the way you commit the offense is different, then the hell kind of modified that. Yeah. They evolve. Like the outside might know hell future, because each hell is created for specific offense. Yes. So they evolve. You come up with new ways to harm and hurt others. New hells will also be created to accommodate your needs. Okay. Mấy cái nghiệp mình tạo ra từ cái thập ác mình tạo ra. Okay. Thành ra cái ba cái tam độc á, là cái nhân của của những cái việc đó. Thành ra nó có đủ cái loài dụng cụ ở dưới địa ngục đó, tại vì nó tượng trưng cho sự mình tạo nghiệp mỗi ngày. Mấy cái dụng cụ là mình dùng mỗi ngày á, thành ra cái gì mình dùng dụng cụ để mình tạo cái chuyện làm bậy á, thì dưới nó có đủ dụng cụ để nó tra tấn mình lại, để mình trả lại cái quả đó. Yeah. Hai bên nó cấu xé với nhau thì hai bên nó có cái địa ngục rồi. Xong mình phải giải hòa lại, mình phải làm sao làm cho cái địa ngục này nó biến mất. Mình khỏi bị xuống địa ngục. Không, mình đâu có xuống địa ngục. Nếu người ta mà làm bậy thì người ta xuống địa ngục, mình đâu có xuống địa ngục, tùy mình giải người ta làm chi cho mệt. Mình giải người ta đó, mình can thiệp vào chuyện đó là mình ăn vạ đó nha. Mình lãnh đủ á. Mà lỡ mà họ không hòa sao? Bây giờ họ không hòa mình giải được không? Trường hợp mình giải được là sao? Hả? Bây giờ thay vì họ giận nhau thôi, bây giờ họ giận đệ tam nhân nữa. Rồi xong mình gọi cái người để tứ nhân vào nói để đi nhưng mà giúp hai người bên kia thì bỗng nhiên giải không được, bây giờ hai người nó đánh nhau chưa đủ, còn đánh đệ tam nhân, còn đánh đệ tứ nhân nữa. Hả? Phải biết thân biết. Nhưng mình phải biết phải tự lượng sức. Mình thấy người ta làm chuyện đó là cái đó là cái hành động của người ta quyết định ta muốn làm, chứ đâu phải người ta mình cấm người ta được đó. Tại sao mình phải chạy vào mình can thiệp vào? Phải biết thân biết phận tí, đâu phải chuyện của mình đâu mình can thiệp. Đi can thiệp là không được đó nha. Cái đó là tôi muốn nói chuyện như vậy đó, không được can thiệp chuyện người ta đó. Ok.
Người ta làm để người ta làm, chứ còn người ta sao người can thiệp? Nợ nần ta trả nhau chứ xong mà mình cứ nhảy vào vậy. Cứ tu tí xíu tưởng mình cái gì mình biết, cái gì mình giỏi, mình học được pháp, mình phải đi cứu người cứu đời, nhảy vào can thiệp tầm bậy tầm bạ, mà chết nó lãnh đủ. Ai cũng có quyền làm bậy hết đó, mình có quyền can thiệp, phải nhớ như vậy đó, hiểu chưa? Không được can thiệp. Người ta làm gì đó là chuyện người ta làm, mình có quyền đụng người ta. Mình đâu có sức đâu mà đòi giải người ta, mình tối tâm, mình đâu có đủ sáng suốt mà đòi giúp người đời mà. Cứ cái lỗi lần lớn rất lớn, quý vị cái nghĩa là quý vị hiểu, quý vị muốn giúp người ta không à. Mà quý vị giúp cách nào? Quý vị đâu có biết gì đâu mà giúp ta đọa như quý vị thôi, sao mà giúp người ta được cái gì đâu. Tôi đề nghị muốn giúp ít nhất là mình có cái thành công được tu hành, mình có sự trí huệ rồi đi giúp người ta, chứ còn mình chưa có đủ trí huệ để giúp người ta làm cái gì, đâu có đủ sức đâu. Không nên làm chuyện. You know those forks and knives, saws and used for torture. Okay. Nothing is lacking down there. Okay. The utensils are created by us, right? To serve our purpose. Similarly, all utensils down on the hells are also correspondingly created for us to undergo our retributions. Okay. Any questions? Why? Are they falling asleep? Hey! See? mới ngày thứ 3 mà là ngủ. Kẹn để một tôi đùa chơi. Không? Tội. See that guy? That's hard work, huh? See? Jimmy sneaked out and dozed off somewhere. They're not as tough as they think. Người tới tưởng mình ngon cái nó thầy nhầm gì không? Thầy tôi hú với tôi gì? Thầy cái miệng nói thôi. Nhưng thầy xíu mấy gì? Mới có vài ngày ngủ gật. Con đâu có sợ khổ, cái gì khổ con không chịu được hết. Đúng không? Nó ngon lành lắm. Xanh mặt. That's how they're tough. They say, you know, you cultivate, what do you know about cultivation? You just talk a lot. But after 3 days, you see how tough they are. Yeah, có hỏi gì không? She says, it's cold and I don't wear a cap. I don't wear any socks. Why not? Thầy đâu có biết lạnh đâu con. I know. I said, I don't know cold. I'm not cold. Có cái pháp. It's the Dharma behind it. You don't think I'm cold? Cái gì nghĩ tôi không lạnh á? Tôi lạnh run chứ đâu phải không biết lạnh đâu. Mình cạo cho nó lạnh hơn nữa. So she said, you had no hair in your head. I said, that's for a purpose. I shave my hair so that it even feels colder. You guys know that? Các vị có biết không? Bữa nào xuất gia nữa, bữa nào cái bà này giữ đó, cái mặt bà tôi biết là bà sẽ xuất gia nhưng mà không chạy đâu được hết. Không biết chỗ nào thôi, nhưng mà cái tướng bà là tướng, cái tướng này là chết bỏ mà. Tướng bà này bà chết bỏ mà.
Trước sau sẽ cạo cái đầu. Tôi nói trước cho biết. Because I look at her and say, you know, this woman here, she's going to become a nun one of these days. And you can kill her, but you can't stop her. Okay. Giết bà bà cũng chặn bà được đâu. That's why I'm telling her in advance that lúc mà là thành người xuất gia rồi, cắt cái tóc một cái, đầu nó lành hết. Nó lành dễ sợ lắm. Lành dễ sợ. Cái đầu mình nói cho nghe nè, cái tóc chừng này thôi, ok. Chừng này thôi mà cạo một cái, túi nó dài tí xíu, dài bây giờ cạo đầu một cái nó lành hết. You guys don't realize I have a little bit of hair now that's growing, right? You ever go back and shave it? It feels very cold immediately. It's fascinating. Every time you shave your head, which we have to do every 2 weeks, it feels cold. It's weird. It's just like a torture. You ask me. Cái chuyện đó tôi cười lắm, tại vì cái 2 tuần mình cạo đầu một lần, mỗi lần cạo đầu là ngắt. Khổ dễ sợ. Hả? Không, tôi để nước nóng, tôi để nước lạnh. So she said, so after I shave my head, do I use cold water? No. I said I use hot water, warm water. Of course not. Would defeat the purpose. Okay, let me explain to you why. Để nói cái vị nghe, cái này mấy cái tế nhị cái vị để ý, là vì cái đầu mình lạnh á, mình đội cái nón nó không tốt. When your head is cold and you wear a cap, it's not good for you. It interferes with your chi flow. Lúc mà cái đầu mình mà sao ngủ sướng không sư cô? Nãy giờ tụi tôi không nói gì quan trọng, không có phiếu gì hết. Biết sư cô ngủ cũng ngáy dễ sợ. I asked her, how was your sleep? I said, do you realize when you sleep you snore like hell? Anyway, I'm bad. Anyway, cái quan trọng lúc mà cái đầu mình lạnh á, mình đội cái nón là không tốt. You wear a cap on your head when it's cold. Normally, for normal people, it's nothing wrong with that. But for when you cultivate, you work in your kung fu, it's not good. But then people are afraid they get cold and they get sick and that kind of thing. But rồi cái nón, còn cái vớ là khác nữa. And the socks are a different story, slightly different. But when yeah. Tôi ngàn biết nói sao nè, trước giờ cũng đội rồi, bây giờ nó bắt tôi đội được. Nên đội nón khi mình suy nghĩ. Mình không suy nghĩ không cần đội nón. Bác cần đội nón tại bác suy nghĩ quá này. Phải cần đội nón. Nếu mà không đội nón là không được suy nghĩ. Hiểu chưa? Hả? Không suy nghĩ. Lúc mình, tức con nói cái khác. Nếu mình không đội nón á, mình không dám suy nghĩ. Không dám suy nghĩ. Phải thoát suy nghĩ. Cho tôi nó lạnh dễ sợ lắm. Khi mình đội nón, mình cứ tha hồ, mình cứ suy nghĩ, mình cứ tính toán, mình cứ mưu toan, mình cứ đủ thứ hết, không sao hết á. Mình có hại hết á.
không bao giờ mình bệnh hết á. Mà mình không độ nó á, mà dám tính toán mưu toan là mình chết. Hiểu chưa? Tế nhị dễ sợ lắm. I explained to them. The lady asked, you wear a cap to keep your head warm because otherwise you might get sick. I said, yeah, you're right. If you put on your cap, you should put on your cap. I call it thinking cap. When you think, you better keep your head warm. Okay? This is why people wear a cap. They're always thinking. They're planning something. They're plotting something. They're scheming something. Okay? That's why they need thinking caps and hats. But if you're cold, your head is cold, and you don't wear a hat, and you dare think, you will get sick. I can assure you of that. Understand the Dharma now, the subtlety in the cultivation? You use the circumstances to get rid of your faults and your habit energies. Thấy Pháp nó hay dễ sợ không? Khi mình hiểu á, mình dùng cái duyên, mình dùng cái cơ hội để mình tu. Tại sao? Khi nó trời lạnh như vậy, mình không thèm đội nón. Tại sao vậy? Mình biết mình đội nón mình không đội nón, mình dám tính toán, mình dám mưu mèo là mình chết, mình sẽ bệnh. Thành sao? Cái duyên mình phải cho nó tới để mình biết rằng mình liều, mình không đội nón. Đó có nghĩa là mình không được suy nghĩ nữa, không dám suy nghĩ nữa. Thấy cái tế nhị với tu hành vậy thôi, phải biết cái đó. Cái chân nữa hả? Cái chân mang dớ trong tương lai sẽ què. And then she asked about the socks. What about the socks? I said, aren't you supposed to keep your legs warm? I said, if you wear socks in the future, you will become what is it? Paraplegic. Pháp tôi mới chế ngày hôm nay. I just invented that Dharma today. Cái chân là cái chỗ xa nhất. Cái chân là cái nó lạnh đầu tiên. Tại vì quý vị để ý cái tay nó mình lạnh là thấy tay tôi ôm tôi giấu tay tôi lạnh tôi rồi. Thấy không? Mình giờ mình ngon như thiệt ra cái đầu mình nó khoe cái đầu chứ tay mình giấu trời để ấm hơn. I'm making fun of myself. You don't. I talk big about the head and the legs and so on, but look at the position of my hands, my fingers. I'm keeping them warm while I'm talking. Không? Thầy nói với thầy nói gì đừng có dài, tưởng nói gì không được tin, nói thôi không được tin. I'm telling you, I open my mouth. You shouldn't trust my words. Okay? So what about the legs? The extremities are where they feel the cold first. Okay? Because your heat is in your dantian. The source of your heat is in your dantian. Cái tay chân á, là cái chỗ nó lạnh đầu tiên á. Cái đan điền mình là cái khí hải, cái chỗ nóng của mình. Okay? Thành ra cái chỗ này là chỗ phải cần giữ nóng. This is why you keep warm right here. This is not important. Tay mình không sao hết, chân mình không sao hết. Okay? Nếu cái đan điền mình nó còn ấm thì mình vẫn an toàn như thế. Okay? Thành ra nó ngược lại. Nếu chân mình lạnh thì mình phải hỏi mình cái đan điền mình còn có ấm hay không. Nếu không ấm thì mình mang tất ngay lập tức. Mà nếu không mang tất phải chú tâm không được để đan điền nó lạnh. Thấy cái khéo léo không? Mình phải thủ chứ. Tự động mình phải thủ ngay lập tức.
đâu có tán loạn được, đúng không? Mình mang ấm, vớ nó ấm tay, nó ấm bằng găng này, mang đầu này, mang vớ nào mình cứ thỏa mãn, mình cái tâm mình tán loạn, mình nghĩ đông mình tây, mình tùm lum tà lai, mình đi ra ngoài. Còn lúc mà mình cái tay chân mình lạnh, cái đầu mình lạnh, cái chân mình lạnh, mình phải biết sợ chứ. Nó ê, mình không cẩn thận hàng nó nhập cái là mình bệnh, thì mình đâu có tán loạn được, mình đâu cho phép mình tán loạn được. I explained, the extremities are cold and that kind of, it doesn't matter because what the main thing is your dandian has to be warm. Okay? In other words, when your hands are cold, when your feet are cold, and you're not wearing gloves, and you're not wearing socks, then you have to be extremely careful. You have to check your dandian, make sure it's warm. Okay? And therefore, what does it mean? That means your defenses need to be up. Typically, worldly people, when they warm, they go out and buy some nice Macy's gloves, and then some fancy socks, and then some beautiful fur hats. Okay, to keep themselves warm and fashionable. Okay, so when they do that, they can afford to be scattered. Whereas when you don't have all those protections, the only thing you have left is your dandian. That's it. Nothing else. And therefore you have to guard your dandian. That's it. If you don't guard it, you die. You get sick. And that's a subtlety. That's understanding of cultivation. You use those conditions to bring you back to within yourself, not become scattered. Dùng cái duyên để mình tù lại. Mình không có toát ra ngoài. Mình biết thủ cái thân mình đi giúp người ta. Chịu người ta ráng chịu. Tôi giữ cái đan tiền tôi ấm cái biểu dụ tôi ra giúp người ta để đan tiền tôi nó lành là tôi chết đó. Đừng có xúi dài. Tại vì mặc đồ ấm không biết sợ, chứ còn tôi mặc đồ không đủ ấm mà tôi sợ lắm. Không có chuyện đi can thiệp chuyện người ta. I'm telling you, it makes you more humble, by the way. You can't afford to waste your energy doing things that are not necessary. Like helping others. Or thinking you want to help others. Tại thừa quá đi, có đầy đủ quá đi. Mình đủ thì giờ, mình đủ sức thành mình có quyền ra giúp người ta. Tụi tôi là biết thân biết phận lắm. Mình không có đủ thì giờ, không đủ sức, không có tài cá gì hết đó, không dám giúp ai hết đó, thiệt vậy, không dám giúp ai hết đó. Mình chờ cái đăng điền không, mình giữ không chưa xong rồi mình đòi đi giúp người ta. Tu phải hiểu cái đó phải tu, phải hiểu cái đó, phải hiểu mấy cái căn bản. Thành không hiểu cái đó thành cứ tu hoài mà cái trật hoài, cái lệch cái trượt hoài. Tu được tí trượt xuống, tu được cái trượt xuống, tu cái trượt xuống. Thành mấy bác sĩ mà nhìn tôi là nghe nói là tôi bệnh hoạn là hoặc để tôi bệnh hoạn. Tôi có hiểu cái đăng điền tôi ấm là được, là ok, cái chung quanh cái tay chân nó nhầm gì đâu. Đừng nó lạnh, nó còn xanh lạnh, nó xám xịt luôn nữa. Nó còn là gần máu, nó không có máu ở đây nữa. Đừng nói tay lạnh còn đỡ. So for example, someone look at my one of my students' hands and say, "Oh, the hands are too cold." I say, "No, the cold is not a big deal. Even you get to the point where even the hands are so full."